Bạn đã bao giờ ăn nấm mọc trên cây thông chưa? Hôm đó là một ngày đẹp trời, bố đã cưa mấy cây thông đặt ở ngoài sân. Sau một ngày mưa, những cây nấm nhỏ thỉnh thoảng mọc trên cây thông. Mẹ sẽ lên thị trấn và mua vài miếng sườn heo, nấu canh cùng với nấm. Đó là cực phẩm. Tiếc là nấm không có nhiều, nên rất ít được ăn. Hôm đó tôi cảm thấy buồn chán, thấy món canh sườn heo với nấm. Tôi liền chạy lên núi để tìm nấm. Tình cờ gặp anh Hai đang chăn dê. Tôi hỏi thăm, anh Hai nói biết chỗ nào có nhiều nấm, có nhiều màu sắc khác nhau. Lũ dê cũng thường rất hay ăn chúng. Nghe đến đây, mắt tôi liền sáng lên. Nếu vậy thì chắc chắn sẽ rất ngon, nhất là khi nấu với sườn. Hãy chỉ em đến chỗ đó. Anh Hai nghe tôi nói thế, thèm chảy dãi. Chúng tôi bắt đầu lên kế hoạch. Đợi khi bố mẹ ra đồng làm, chúng ta hãy vào bếp làm món canh nấm nhé. Tình cờ là nhà anh Hai vẫn còn xương sườn. Hai đứa lên nồi hái nấm mang về. Chỉ cần rửa sạch nấm, cho vào cùng với sườn và ninh lên. Chúng tôi cũng cho thêm rất nhiều gia vị vào. Chẳng mấy chốc hương thơm tràn ngập. Tôi và anh Hai sợ không đủ ăn. Hai thằng nhanh chóng rủ nhau lên nồi hái thêm nấm. Ai biết khi chúng tôi quay lại, nồi canh đã trống trơn. Tôi và anh Hai chạy lên phòng khách xem, thấy bác Hai và bố đang nằm dưới đất bất động. Hai khuôn mặt tím ngắt, cùng ánh mắt lờ đãng, miệng thì vẫn đang lẩm bẩm. Nhìn ly rượu còn dang dở trên bàn, hình như bố và bác Hai đã say. Không cần để ý họ, tôi nhìn vào nồi canh trên bàn, chỉ còn lại một ít nước trong đó, lập tức khiến cho chúng tôi tức giận. Anh em chúng tôi đã vất vả nấu, vẫn chưa được nếm thử, vậy mà hai người đã ăn hết sạch nồi canh. Không còn lựa chọn nào khác, chúng tôi đành phải uống phần còn lại của món canh. Thực sự nó có vị rất ngon. Tôi đã bàn bạc lại với anh Hai, hãy nấu lại một nồi canh khác. Hai đứa chạy ra ngoài. Vừa ra ngoài, chúng tôi đã gặp mẹ mới đi chơi bài về. Mẹ hoảng hốt khi nhìn thấy túi nấm trên tay chúng tôi. Đây là loại nấm cực kỳ độc, nếu ăn nhiều có thể ngộ độc đến chết đấy. Sợ quá nên hai anh em vội vàng vứt nấm đi. Chúng tôi đứng đó chết lặng đi và run rẩy. Mẹ không nhận thấy điều gì bất thường. Sau đó bước vào nhà. Một lúc sau, lại nghe thấy tiếng mẹ la mắng bố. Nốc ít rượu thôi. Rồi mẹ lại đi đánh bài tiếp. Tôi và anh Hai chạy vội vào nhà. Lúc nãy miệng của bố và bác Hai còn đang lẩm bẩm, nhưng bây giờ thì hoàn toàn không còn động tĩnh. Hai người thực sự đã bất động. Chúng tôi sợ hãi và khóc. Có lẽ bố và bác Hai đã ra đi. Tôi và anh Hai chắc cũng sắp đi đời. Tôi không dám nói với mẹ, vì có thể sẽ bị đánh chết trước khi chúng độc mà chết. Tôi và anh Hai dùng chút sức lực cuối đời, sắp xếp hai ông bố nằm thật ngay ngắn bên cạnh nhau. Cả hai chúng tôi nằm chờ sẵn ngay cạnh đó. Tôi biết khoảnh khắc đó sắp đến. Anh Hai đột nhiên nói, anh em chúng ta thật là đáng thương quá đi. Ở trong làng nếu có người chết, sẽ có người loa kèn hay ít ra cũng có tiếng đàn nhị. Đằng này cả 4 người đi cùng một lúc mà không có gì. Tôi cũng rất buồn bã khi nghe anh Hai nói như vậy. Tôi nhớ hồi nhỏ ở cùng ông nội, tôi đã được ông dạy kéo đàn nhị. Vì vậy tôi cũng có thể đánh được vài bài cơ bản. Anh Hai đợi chút em đi tìm đàn nhị, nhân lúc em vẫn còn hơi thở, hãy tận hưởng lần cuối cùng. Tôi lục tủ, tìm được cây đàn nhị cũ của ông nội. Tôi ngồi cạnh 3 người và kéo đàn lên. Càng kéo, tôi càng buồn và lại bắt đầu khóc. Ở vùng chúng tôi, tiếng đàn nhị chỉ được dùng ở đám ma. Vì vậy khi mọi người đi qua, đều nghĩ rằng nhà tôi đang có tang. Chỉ một lúc đã có rất nhiều người đến. Có người đi vào và hỏi chuyện gì. Tôi nói họ đều đã chết và tôi cũng sẽ chết. Nói xong tôi nằm thẳng người xuống. 4 người nằm ngay ngắn gọn gàng trong ngôi nhà đầy bi thương. Người dân trong làng cũng hoảng sợ, vội báo cho mẹ cùng đội tang lễ về nhà. Khi mẹ về thấy 4 người nằm thẳng trên mặt đất, còn có người khóc thương. Ngay lập tức mẹ và dì Hai khóc lớn. Tin tức về cái chết của chúng tôi lan truyền nhanh chóng. Có một bác sĩ thú y đến xem, nhận ra chúng tôi chưa chết, nhanh chóng đem tất cả vào bệnh viện. Thực ra tôi và anh Hai không bị sao cả. Bố và bác Hai chỉ say rượu. Loại nấm này khi nấu chín sẽ gây ảo giác nhẹ. Bố và bác Hai chỉ cần truyền nước là sẽ khỏi. Còn câu chuyện tôi chơi đàn nhị để tiễn 4 người đã lan truyền. Nó cũng trở thành chủ đề bàn tán trong làng trong nhiều ngày.